Xin kính chào quý vị. Quý vị đang theo dõi bản tin nhận định thị trường thủy sản của Basf. Thưa quý vị, 1,2 tỷ đô la là kim ngạch xuất khẩu thủy sản của Việt Nam 2 tháng đầu năm nay. Sau khi tăng đột phá 64% trong tháng 1, xuất khẩu trong tháng 2 đã chững lại vì trùng với lại kỳ nghỉ Tết Nguyên đán và không khí sản xuất kinh doanh sau Tết cũng kém sôi động hơn. Tuy nhiên, so với cùng kỳ năm ngoái, kết quả lũy kế 2 tháng đầu năm nay vẫn cao hơn 13%. Trong đó, xuất khẩu nghiêng nhiều về thị trường Mỹ và Trung Quốc. Cụ thể, xuất khẩu sang Mỹ đã tăng 22%, sang Trung Quốc tăng 44%. Nhật Bản mặc dù là thị trường đứng đầu, nhưng giá trị xuất khẩu sang đây chỉ tăng khiêm tốn hơn 5%. Thị trường lớn thứ tư là Hàn Quốc cũng chỉ tương đương so với cùng kỳ năm 2023. Đáng lưu ý là Australia nằm trong top 5 thị trường lớn nhất và mang lại kim ngạch cho doanh nghiệp thủy sản Việt Nam nhiều hơn 18%. Nằm trong top 8 là Canada với mức tăng mạnh 59% so với cùng kỳ. Sự bứt phá của tôm chân trắng xuất khẩu sang Mỹ và Trung Quốc có ý nghĩa quan trọng trong tổng kim ngạch xuất khẩu thủy sản sang hai thị trường này. Trong đó, tôm xuất khẩu sang Trung Quốc tăng gấp 3 lần, sang Mỹ tăng 16%. Riêng xuất khẩu tôm hùm trong 2 tháng đầu năm nay đã tăng gấp hơn 18 lần, trong đó thị trường Trung Quốc chi phối 97% và có giá trị xuất khẩu tăng gấp 28 lần so với cùng kỳ. Ngoài tôm chân trắng, Mỹ còn tăng mạnh nhập khẩu nhiều loài thủy sản khác của Việt Nam. Cá ngừ tăng 23%, cá tra tăng 25%, tôm sú tăng 115%, ghẹ tăng 70%. Với chiều hướng tích cực của hai thị trường chủ đạo, nhiều doanh nghiệp có kim ngạch xuất khẩu tăng vượt trội trong 2 tháng qua. Trong đó đứng đầu là công ty tôm Stapimex tại Sóc Trăng, có doanh số cao hơn 30% so với cùng kỳ năm ngoái và chiếm 3,3% tổng kim ngạch xuất khẩu thủy sản của cả nước. Cá tra Vĩnh Hoàng đang tăng tốc trở lại với doanh số xuất khẩu của công ty đã tăng 14% và chiếm gần 2,9% tổng xuất khẩu thủy sản của cả nước. Đứng trong top 3 còn có Minh Phú Seafood Corp, có kim ngạch xuất khẩu bứt phá cao gấp rưỡi so với cùng kỳ. Ngoài ra, còn nhiều doanh nghiệp tôm, cá tra, cá ngừ có kim ngạch cao hơn đáng kể so với cùng kỳ năm ngoái, như là Minh Phú Hậu Giang, Phimex Việt Nam, Công ty trách nhiệm hữu hạn cá ngừ Việt Nam, Công ty Thuận Phước, Công ty Vạn Đức Tiền Giang, Công ty cổ phần thủy sản sạch Việt Nam. Thị trường xuất khẩu chưa hẳn là hoàn toàn có tín hiệu xanh, vì đâu đó vẫn còn những thách thức, rào cản và sức ép cạnh tranh với lại các nước khác. Thẻ vàng IUU của thị trường EU chưa được tháo gỡ, thuế chống trợ cấp tại Hoa Kỳ, căng thẳng Biển Đỏ và xung đột thương mại dẫn đến sự cạnh tranh nhiều hơn tại Mỹ, Trung Quốc. Do vậy, doanh nghiệp luôn sẵn sàng tâm thế để đối diện với lại thách thức, vượt qua những cái rào cản, song cũng rất cần những cú hích để có thể hồi phục và bứt phá sớm hơn dự kiến. Ví dụ như việc tham gia vào các hội chợ triển lãm thủy sản quốc tế tại Mỹ, tại châu Âu, Nhật Bản, Hàn Quốc, v.v. Ngay trong tháng 3 này, đã diễn ra triển lãm thủy sản Bắc Mỹ năm 2024 từ ngày 10 đến ngày 12, có 17 doanh nghiệp thủy sản Việt Nam tham gia. Những tên tuổi xuất khẩu hàng đầu vào thị trường Mỹ đều có mặt tại triển lãm. Bên cạnh đó, còn có những công ty lần đầu tham gia vào triển lãm, cho thấy thị trường Mỹ luôn luôn có sức hút đặc biệt với các doanh nghiệp. Nhìn vào các sản phẩm thủy sản Việt Nam trưng bày, có thể thấy rõ nhóm hàng giá trị gia tăng là ưu thế của Việt Nam so với các nước trong khu vực châu Á. Sự cạnh tranh khốc liệt về giá các sản phẩm truyền thống đã thúc đẩy sự chuyển đổi sang sản xuất hàng giá trị gia tăng của Việt Nam một cách nhanh chóng hơn rất nhiều trong những năm qua. Tháng 4 sẽ diễn ra hội chợ thủy sản toàn cầu tại Barcelona, Tây Ban Nha, cùng với các hội chợ khác, kỳ vọng sẽ mang lại nhiều cơ hội mở rộng lượng khách hàng và thị trường cho doanh nghiệp thủy sản Việt Nam. Xin trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi bản tin.